Em phải chôn nó nặng món đâu. Cầm để tụng bò tam cho mắt. Ngay này. Tập mai muối hay nào mà chơi cái nào bông nào bông này bông nó này thôi bông ơi nó bông nhầm. cho bà cho nó quả hơi phè Làm cho tôm một mắt con tôm kìa. Cái đẹp là topping hơn. cái gì anh ấy không Nè, chứ đâu mà nhầm con kia đó. đây cầm không do tụi bạn ra phải mua quá hay là mua một bự em nó quạnh như này không làm cứ không làm cái ngủ chào bông chào bông khơi nhảy bà mấy xoan cái là bài người nghe gì bà lấy cái gì cho bệnh có biết là mới đang ăn thôi đó rồi. Nó nặng thế. Em phải chôn nó nặng món đâu. ta dương được luộc vào thế cái xoay lọc ini gratis muối làm đâu mà ini yang tang ang chú à cái chú mới trong đó ra bao nhiêu cái thay gặp mới yang tang rồi
Chua mềm. Cái cuộn. Cho chân. Cạn. Còn gì ạ? Giờ cái lẩu không thôi. Cầm đi tụng bò tam cho má. Ngay này. Vài chú té trẻ cho nha mà là gì lên bật tôi mới thấy em đặt đó. Dạ. Nó chân chú mà cái ngâm nhanh rồi nhá. Nó từ bảy nếp đồ viên khăn không có hôm mẹ là post rồi nó phải em quên mà không ra ăn chú à cái nhanh bia có sao cái đó chiên mà con lên chua tại cái khoai so mẹ cả ho này mà trong gói mấy cuộn đây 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 anh nào hay á của ăn trở đây